chào quý vị. Trong 4 tháng đầu năm 2023, xuất khẩu cá tra cả nước mang về gần 570 triệu đô la, giảm 41% so với cùng kỳ năm ngoái. Thị trường thế giới vẫn bị tác động nặng nề bởi lạm phát, kinh tế suy giảm khiến nhu cầu tiêu thụ thủy sản giảm, dẫn đến lượng và giá xuất khẩu cá tra của Việt Nam trong giai đoạn này sụt giảm. Doanh số xuất khẩu cá tra Việt Nam sang nhiều thị trường liên tục ở mức thấp hơn so với cùng kỳ năm 2022. Tính đến hết tháng 4 năm 2023, đứng đầu thị trường nhập khẩu nhiều nhất cá tra Việt Nam là Trung Quốc và Mỹ cũng giảm sâu. Xuất khẩu cá tra sang Trung Quốc và Hồng Kông chỉ đạt 183 triệu đô la, giảm 39% so với cùng kỳ năm ngoái. Thị trường Mỹ cũng giảm nhập khẩu cá tra Việt Nam và chỉ đạt 86 triệu đô la, giảm 64% so với cùng kỳ năm 2022 do lượng tồn kho còn nhiều. Trong 4 tháng đầu năm 2023, xuất khẩu cá tra sang thị trường EU đạt 60 triệu đô la, giảm 8% so với cùng kỳ năm trước. Nhiều thị trường trong khối giảm từ 13 đến 31%, trừ thị trường Đức tăng 78%. Trong đó, nhiều thị trường trọng điểm giảm nhập khẩu cá tra Việt Nam là Hà Lan giảm 22%, Bỉ giảm 13%, Tây Ban Nha giảm 30%. Ngoài EU, kim ngạch xuất khẩu cá tra Việt Nam sang một số thị trường chính khác trong 4 tháng đầu năm cũng chứng kiến tăng trưởng âm hai con số so với cùng kỳ năm ngoái, như sang Mexico giảm 45%, sang Canada giảm 51%, sang Nhật Bản giảm 15%, sang Brazil giảm 33%, sang Thái Lan giảm 49%. Ngoài thị trường Đức, Singapore và Anh cũng là hai điểm sáng nhập khẩu cá tra của Việt Nam. Cụ thể, tính đến hết tháng 4 năm 2023, xuất khẩu cá tra sang Anh đạt 22 triệu đô la, tăng 13%, sang Singapore đạt 12 triệu đô la, tăng 20%. Trong bối cảnh lạm phát, Anh cũng là một trong số các nền kinh tế lớn có tỷ lệ lạm phát cao nhất. Tuy nhiên, thị trường này vẫn ghi nhận tăng trưởng dương hai con số nhập khẩu cá tra của Việt Nam. Xuất khẩu tất cả các sản phẩm cá tra đều tăng trưởng âm hai con số. Trong đó, xuất khẩu cá tra phi lê cắt khúc đông lạnh mã HS0304 đạt 471 triệu đô la trong 4 tháng đầu năm nay, giảm 45%. Xuất khẩu cá tra tươi đông lạnh khô mã HS03 đạt 89 triệu đô, giảm 9%. Xuất khẩu cá tra chế biến mã HS16 đạt 9 triệu đô, giảm 23%. Hậu quả do lạm phát kéo dài và lượng hàng tồn kho của các nhà bán lẻ đang là một trong những khó khăn cho ngành thủy sản, trong đó có cá tra. Người nuôi và doanh nghiệp thủy sản Việt Nam đang phải đối mặt với những thách thức từ thị trường sụt giảm, chi phí nguyên liệu và các chi phí đầu vào khác tăng cao, lợi nhuận giảm mạnh, thiếu vốn để quay vòng sản xuất và kinh doanh. Bối cảnh thực tại của ngành cá tra đang thực sự cần chung tay hỗ trợ của chính phủ và các cơ quan nhà nước cũng như sự đồng hành của người nuôi và doanh nghiệp. Bản tin nhận định thị trường thương mại thủy sản của VASEP đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe. Xin kính chào, tạm biệt và hẹn gặp lại.